Trong đấu phá thương khung, như các bạn đã biết, đấu tông là một cảnh giới mà rất nhiều người mơ ước, thế nhưng cũng chẳng thể nào làm được. Điều này mới thấy đấu tông là một cảnh giới đáng mơ ước như thế nào trên con đường trở thành cường giả của đại lục. Và như các bạn cũng đã biết, sắp tới đây, trong tập 101 của đấu phá thương khung, Tiêu Viêm đã thành công đột phá đấu tông. Thế nhưng không biết khi Tiêu Viêm đột phá đấu tông, anh ấy mạnh như thế nào các bạn nhỉ? Vậy thì ở video này, chúng ta cùng nhau tìm hiểu xem Tiêu Viêm sau khi đột phá đấu tông thì mạnh thế nào và đã cho bao nhiêu gã đấu tông cùng cấp phải lên bảng đếm số các bạn nhé. Đầu tiên, như chúng ta đã biết, vào một ngày đẹp trời, sau gần 3 tháng ngâm mình dưới Thiên Sơn huyết đàm, Tiêu Viêm bất ngờ mở hai mắt. Sau đó, từ phía dưới sâu lòng dung nham nóng cháy, một luồng hỏa diễm xanh biếc bất chợt ầm ầm bạo phát. Ngay sau đó, hình bóng Tiêu Viêm lăng không đứng giữa trời lạnh lùng và cun ngầu cứ thế hiện ra, khiến không ít người phải sợ hãi. Và rất nhanh, sau đột phá đấu tông, Tiêu Viêm làm xong một vài việc, anh ấy cũng liền rời Thiên Sơn huyết đàm để đi tới Phong Lôi Đông Các. Tại cái nơi ngọa hổ tàng long ấy, sau khi đến nơi, Tiêu Viêm đã làm nơi đây náo loạn khi xuất hiện. Đầu tiên, anh ấy đánh bại Vương Trần, một gã đã nửa bước vào đấu tông một trận như tử. Tiếp theo, Tiêu Viêm lại cùng Phí Thiên, gã đấu tông bát tinh đánh một trận đầy gay cấn. Thế nhưng đang giao chiến, Tiêu Viêm cảm thấy không ổn, anh ấy đã dừng lại. Sau đó, nhờ Phong Tôn giả ra mặt, đám người đấu tôn ở đây đã cho Tiêu Viêm một cơ hội để rời đi, và tất nhiên, Tiêu Viêm cũng không từ chối. Tại đây, anh ấy đã cùng Phượng Thanh Nhi giao chiến vô cùng ác liệt, thậm chí nữ nhân kia còn quyết sống còn với Tiêu Viêm nữa. Đáng tiếc, Phượng Thanh Nhi cũng chỉ là vai phụ mà thôi, cho dù có dùng bí pháp ép cảnh giới đến tam tinh đấu tông thì đến cuối cùng cô ta vẫn bị Tiêu Viêm đánh cho bầm dập. Còn về phần mình, sau khi trải qua rất nhiều vất vả mới có thể rời Phong Lôi Đông Các, Tiêu Viêm trải qua vài chuyện, anh ấy đã tới phần Viêm Cốc. Tại đây, biết phần Viêm Cốc là nơi có 2 phần còn lại của Thiên Hỏa Tam Huyền Biến, Tiêu Viêm đã ra sức đoạt lấy. Và lần này, để có được trọn vẹn bộ công pháp kia, Tiêu Viêm đã phải liều mạng, dùng sắc hủy diệt hỏa liên và đánh cho gã trưởng lão bát tinh đấu tông của phần Viêm Cốc suýt thì hẹo. Cuối cùng đánh bại tinh kia, Tiêu Viêm rốt cuộc cũng lấy được trọn vẹn công pháp và lập tức rời đi khỏi nơi này để tìm Tử Nghiên và Tiểu Y Tiên. Thế nhưng, khi Tiêu Viêm đến gia tộc của Hân Lam và dẫn nữ nhân kia rời đi thì đã bị người trong gia tộc của Hân Lam cản lại. Đáng tiếc, Tiêu Viêm đang rất gấp, bởi thế, vừa khi một gã nhất tinh đấu tông lao lên, lão ta đã bị Tiêu Viêm một quyền đấm bay. Còn hai gã tam tinh đấu tông, bọn họ đều bị địa yêu khôi đá cho lú cái đầu, khiến cả Diệp gia sợ hãi và phải để hai người Tiêu Viêm cùng Hân Lam rời đi. Tuy nhiên trong lúc đó, Tiểu Y Tiên lại đang bị 3 gã đấu tông bao vây. Bởi thế vừa xuất hiện, Tiêu Viêm liền lấy ra địa yêu khôi và Thiên Hỏa Tôn giả để giao chiến với đám người kia. Đáng tiếc, trận chiến kéo dài chẳng được lâu thì 3 gã đấu tông mạnh nhất là Lục Tinh đã bị Tiêu Viêm cùng hai người kia bẻ cổ. Cứ thế, Tiêu Viêm thành công cứu được Tiểu Y Tiên. Đồng thời, số lượng cường giả đấu tông bại trận dưới tay Tiêu Viêm cũng đã lên tới 10 người. Và tiếp theo, Tiêu Viêm cùng Tiểu Y Tiên, Thiên Hỏa Tôn giả và Địa Yêu Khôi đã liền cùng nhau vào rừng săn thiên độc hạt long thú, một con ma thú cấp 7 để lấy ma hạch giúp Tiểu Y Tiên giải ách nan độc thể. Trong trận đấu đó, thiên độc hạt long thú cho dù thực lực có ngang ngửa cửu tinh đấu tông đi chăng nữa, thế nhưng dưới sự liên thủ của 4 người, cho dù có mọc thêm cánh cũng khó thoát. Đến cuối cùng, nó vẫn bị Tiêu Viêm lấy đi ma hạch. Tuy nhiên, việc Tiêu Viêm lấy mạng 3 tên trưởng lão cùng lúc đã khiến đại trưởng lão của Băng Hà Cốc nổi cơn thịnh nộ. Ngay lập tức, hắn ta liền truy tìm Tiêu Viêm, thế nhưng đáng tiếc lúc này, Tiêu Viêm đã chế tạo thành công thân thể cho Thiên Hỏa Tôn giả và giúp ông trở lại cảnh giới đấu tôn. Bởi vậy, tên đại trưởng lão kia ngay khi nhìn thấy đấu tôn xuất hiện, hắn ta đã liền ra tay tự bạo 2 tên đấu tông của bên mình để mở đường cho hắn chạy thoát. Thế nhưng ngay khi trở về, hắn ta đã liền mời Thái thượng trưởng lão cùng lão tôn giả nhị tinh đấu tôn của hồn điện hợp lực với hắn truy sát Tiêu Viêm. Đến đây, tình hình trở nên căng thẳng. Ở tại Diệp gia, đối diện với 2 tên đấu tôn, Thiên Hỏa Tôn giả phải vô cùng khó khăn mới cầm chân được họ. Còn Tiêu Viêm, anh ấy một mình solo với Tiên Xà trưởng lão, có thể nói đó là một trận chiến vô cùng khó khăn. Cuối cùng, Tiêu Viêm phải dùng ra dị hỏa ngưng tụ thành một vòng tròn khổng lồ mới có thể đánh cho tên kia tàn phế. Tuy nhiên vào lúc ấy, Thiên Hỏa Tôn giả cũng không thể cầm chân hai gã đấu tôn được nữa. Bởi vậy, cái tên tôn lão của hồn điện đã tách ra và lao về phía Tiêu Viêm công kích. Rất may, cũng đúng vào lúc đó, Tiểu Y Tiên đã thành công luyện chế độc đan và đột phá tam tinh đấu tôn, một chưởng tung ra, nàng liền đánh cho tôn lão của hồn địa thủ huyết. Thế nhưng cũng đúng vào lúc ấy, cốc chủ của Băng Hà Cốc là Băng Hà Tôn giả, tu vi tứ tinh đấu tôn lại xuất hiện, ép Tiêu Viêm phải phế bỏ toàn bộ tu vi của mình. Đáng tiếc, Tiêu Viêm lúc này đã là thất tinh đấu tông, từ xưa đến nay trời không kinh, đất không sợ, anh ấy liền định thi triển hủy diệt hỏa liên cùng tên kia một sống một còn. Thế nhưng cũng đúng vào lúc ấy, Huân Nhi mang theo hơn trăm tên đấu tông cùng 2 gã lục tinh đấu tôn xuất hiện. Chính vì thế, Băng Hà đấu tôn đành phải lẩn trốn rồi rời đi. Có thể nói, hành trình tiếp theo không chỉ có đấu tông mà ngay cả đấu tôn Tiêu Viêm cũng chiến. Và liệu rằng sẽ còn những ai phải lên bảng đếm số bởi Tiêu Viêm? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!